Em ơi 80 năm hay 100 năm, đời người ngắn lắm, hãy sống cho trọn vẹn từng ngày. Em ơi cuộc đời có bao lâu đâu, hãy vui sống từng ngày, quên đi những phiền muộn, bỏ ngoài những khổ đau. Em ơi 80 năm hay 100 năm cũng sẽ như cánh chim bay qua cửa sổ, hãy sống vui trọn vẹn từng ngày.